Chào các bạn, xin chào các bạn quay trở lại với cả một video clip nữa của chương trình Daddy, Son and the Law. Rất cảm ơn các bạn đã quan tâm, nhiệt tình tham gia. Hy vọng chương trình cung cấp được một chút ít thông tin và một chút ít thuật ngữ bổ ích cho các bạn. Trong video clip ngày hôm nay, mình và em Mip sẽ xin chia sẻ với các bạn một chút thông tin về các loại chế tài trong các tố tụng dân sự, cụ thể là bồi thường thiệt hại và lệnh cấm của tòa án gọi là damages or injunction. In a civil case, a plaintiff will normally file a claim seeking a remedy. A remedy is a way which a court can right the wrong that has occurred to the plaintiff. So, what is the purpose of remedies? Well, the general purpose of remedies is to restore the party who has suffered loss or injury to the position they were in prior to the harm that was caused by the opposite party. Remedies come in two forms, damages and injunctions. Damages is the most common remedy to be awarded, while injunctions are less common, but still necessary in many cases. Cảm ơn Mip. Như vậy, để giới thiệu chung thì Mip vừa có chia sẻ là một cái chế tài trong một cái vụ dân sự ấy, thì thực ra là một cái biện pháp mà tòa án sẽ tuyên để sửa chữa những cái điều sai trái mà bên defendant, tức là bên bị đơn, đã gây ra cho bên nguyên đơn, tức là bên plaintiff. Và như vậy cái mục đích của cái chế tài này chủ yếu là để khôi phục lại tình trạng của cái bên nguyên đơn mà đã phải chịu thiệt hại xảy ra, và để mang lại bên nguyên đơn tới cái vị trí mà của người ta trước khi cái việc thiệt hại đó xảy ra, gây ra bởi bên bị đơn. Và thông thường đó là chức năng của cái chế tài gọi là damages, gọi là bồi thường thiệt hại. Và đây là cái chế tài thông thường được sử dụng nhất. Ngoài ra có một loại chế tài mà ít dùng hơn, đó là một dạng lệnh cấm hoặc là lệnh bắt thi hành, gọi là injunction. Thì thường xuyên ít dùng hơn, nhưng mà nó cũng cần thiết trong một số trường hợp. Firstly, let's look at damages. Damages is an amount of money that the defendant must pay to the plaintiff. But the defendant can also make a counterclaim and make the plaintiff pay. Damages are mainly to compensate the plaintiff for losses suffered. Sometimes there is permanent damage suffered, such as the loss of a limb. Because it cannot be replaced directly, damages will be awarded to try to compensate for the loss. There are four main types of damages: compensatory damages, nominal damages, exemplary damages, and contemptuous damages. Let's start with compensatory damages. These are the main type of damages that are usually sought. There are three types of compensatory damages: specific or special damages, which compensate for items that can be calculated exactly, such as hospital bills; general damages, which are awarded for pain and suffering, which cannot be calculated exactly. Submissions about the appropriate amount may be provided by the plaintiff's lawyer; and aggravated damages, which are awarded if the court believes that the defendant's acts injured the plaintiff's feelings by causing humiliation and insult. Then there are nominal damages. These are awarded by the court if the court believes that the rights of the plaintiff were infringed, but the plaintiff did not actually suffer any harm or loss. Therefore, the court only awards a small amount as compensation. Here is a case where nominal damages were awarded. Cảm ơn Mip. Như vậy đầu tiên chúng ta nói chuyện về cái chế tài thông thường nhất, tức là bồi thường thiệt hại. Thì như mình đã nói ở trên đó, là bồi thường thiệt hại là cái biện pháp mà bên bị đơn phải thanh toán tiền cho bên nguyên đơn. Và nhiều khi có những cái trường hợp mà bị đơn người ta kiện lại, tức là Counterclaim. Và nếu mà người ta kiện lại thành công thì bên nguyên đơn, bên Plaintiff cũng lại phải trả tiền cho bên bị đơn đối với cái Counterclaim đó. Thì như mình đã nói ở trên, tức là cái mục đích của bồi thường thiệt hại là trả cho bên nguyên đơn về lại vị trí trước khi thiệt hại xảy ra. Đấy.
Tất nhiên có những trường hợp như Mip nói là nếu mà bị mất một ngón tay chẳng hạn, thì không thể nào mà có thể trả lại được bởi vì mất rồi. Thì trong trường hợp đó thì người ta sẽ quy ra bằng tiền bằng một cách nào đó. Có rất nhiều loại bồi thường thiệt hại khác nhau. Thì ở đây thì Mip vừa chỉ kể ra một số loại mà Mip được học ở trường trong cái dạng gọi là các loại bồi thường thiệt hại. Thì Mip có nói về mấy cái dạng. Thứ nhất là bồi thường thiệt hại để khắc phục hậu quả, gọi là Compensatory Damages. Và trong cái loại gọi là bồi thường để mà khắc phục hậu quả như vậy, Compensatory Damages như vậy, thì MIP có nêu ra 3 dạng. Một là Special or Specific Damages, tức là những cái thiệt hại cụ thể, những cái có thể tính toán chính xác được, như là giá trị như là phải vào viện chẳng hạn thì tiền viện phí là bao nhiêu, giá trị một cái đồng hồ bị vỡ, một cái xe bị đâm, những cái có thể tính toán chính xác được. Nhưng ngoài ra có những cái thiệt hại về tinh thần, tổn thất khó tính toán được, đúng không? Bị xì chết về tâm lý, bị ốm vân vân ấy, thì những cái đó nó gọi là general damages, và tòa án chỉ tính một cách gọi là ước lượng mà thôi, đúng không? Và cái bên nguyên đơn sẽ phải trình bày xem là cụ thể thiệt hại là bao nhiêu. Ngoài ra có một loại thiệt hại nữa gọi là tiền bồi thường thiệt hại tăng nặng, mình tạm dịch thế, aggravated damages. Trong trường hợp mà cái hành động của bên bị đơn ngoài việc gây thiệt hại ra thì còn có những hành động khác mà khiến cho bên nguyên đơn tổn thất về tinh thần, chẳng hạn đã đâm xe vào người ta rồi thì phải bồi thường cái tiền hỏng xe, nhưng mà lại còn mắng chửi, còn có những cái hành vi mà khiến cho cái bên nguyên đơn bị tổn thất về tâm lý chẳng hạn, cái hành động của bên bị đơn vẫn rất là đáng lên án, thì trong trường hợp đó tòa án có thể bắt bên bị đơn phải trả một cái dạng gọi là aggravated damages, tức là bồi thường thiệt hại tăng nặng. Có một dạng bồi thường nữa mà khi ngược lại thì có một cái dạng là gì, có hành vi gây thiệt hại xảy ra nhưng mà thực ra thiệt hại chẳng có hoặc là không đáng là bao nhiêu cả, thì có một dạng bồi thường gọi là thiệt hại tiền bồi thường thiệt hại tượng trưng, nominal damages. Dịch tạm như vậy, như Mip nói, tức là khi mà tòa án nói rằng là đã có vi phạm nhưng mà thực ra là chẳng có thiệt hại gì cả, thì tòa án chỉ cho một con số tượng trưng mà thôi. Và Mip sẽ kể một cái vụ việc đúng về cái trường hợp đó. Mời Mip. The case is of Dupois versus Galley Commodities Proprietary Limited in 2016. This is one where a recording artist, Mr. Dupois, and his company were interested in making money to produce music videos for him to make. The plaintiff and defendant discussed the costs and entered into a contract. The parties then fell out, and the defendant sought to terminate the contract. The plaintiff then sued the defendant and claimed a large sum of damages. The Queensland Supreme Court found that the defendant had breached the contract, but the plaintiff had not proven that they suffered loss and or damage. The court then made the defendant pay the plaintiff a mere $100. Như vậy trong cái vụ việc Dupois và Galley Commodities như em Mip vừa kể đấy, thì có hai bên người ta có một cái hợp đồng thu âm với nhau, nhưng sau này họ tranh chấp và không tiến hành thực hiện hợp đồng đó nữa. Và khi mà bên nguyên đơn kiện bên bị đơn và đòi tiền thiệt hại thì tòa nói rằng là thực ra là có vi phạm hợp đồng, thế nhưng mà cũng chẳng thiệt hại cái gì cả, hoặc là ít ra là nguyên đơn không chứng minh được là mình đã thiệt hại cái gì cả. Và vì thế thì tòa án chỉ đưa cho một cái khoản bồi thường, tuyên một khoản bồi thường thiệt hại tượng trưng là có $100 mà thôi. Thirdly, there are exemplary damages. Also known as punitive damages, this is the only example of courts seeking to punish the defendant. Exemplary damages are awarded if the defendant's actions were so negligent that courts choose to deter others from such behavior and to show disapproval towards the acts of the defendant. Exemplary damages cannot be awarded in defamation cases. Exemplary damages are awarded if the court decides that the defendant has shown total disrespect for the wishes of the plaintiff. Có một cái dạng bồi thường tiền bồi thường thiệt hại khác. Cái này theo mình hiểu là ở Mỹ nhiều hơn, nhưng ở Úc nó cũng có nhưng mà rất ít, gọi là tiền bồi thường thiệt hại mang tính phạt, tiền phạt, exemplary hoặc là punitive damages.
ở trên mình nói về một cái dạng thiệt hại tăng nặng, tức là gì? Tức là thực sự bên bị đơn có một hành vi tăng nặng, tình tiết tăng nặng, thì tòa sẽ tăng cái tiền bồi thường thiệt hại lên để mà phản ánh cái hành vi đáng lên án đó của bên bị đơn. Nhưng ngoài ra có một cái trường hợp khác là hành vi nó quá ghê gớm mà cần phải ra một cái hình phạt thích đáng để cho mang tính răn đe cho xã hội sẽ không ai dám làm hành vi tương tự như vậy, tức là nó ghê gớm hơn cái dạng ở trên. Đây là exemplary hay là punitive damages. Thì trong trường hợp đó tòa sẽ tuyên một cái mức phạt rất là cao, có lẽ không liên quan gì đến cái thiệt hại cả, nhưng mà đây là cái gần như một bản án để trừng phạt bên bị đơn và cũng mang tính răn đe cho toàn xã hội để không ai làm những cái việc tương tự như vậy trong tương lai nữa. Đặc biệt là khi mà bên bị đơn không hề quan tâm đến cái quyền lợi ý muốn gì của nguyên đơn, tức là total disrespect for the wishes of the plaintiff như là Mip nói. Finally, there are contemptuous damages. Contemptuous damages are awarded when a court feels that the plaintiff has the legal right to damages, but not the moral right. That is, the plaintiff does not really deserve to be paid damages. If this is the case, a small sum of damages may be awarded to show contempt for the claim that was made while admitting the plaintiff's right to damages. Cuối cùng có một cái dạng bồi thường thiệt hại tương đối đặc biệt, mình nghĩ bây giờ cũng ít dùng thôi, nhưng mà về lý thuyết thì nó vẫn tồn tại. Có thể dịch tạm ra là tiền bồi thường thiệt hại coi thường. Thế nào nó không dịch không đúng lắm, nhưng mà mình tạm dịch nôm na như vậy. Tức là khi nào? Tức là khi một bên nguyên đơn cũng chứng tỏ được rằng là có thiệt hại gây ra, có hành vi sai trái của bên bị đơn, nhưng mà về mặt đạo đức ấy, thì tòa án nhận thấy rằng là bên nguyên đơn không xứng đáng được hưởng tiền bồi thường đó. Có một cái tình tiết gì đó trong vụ việc khiến cho tòa án nhận thấy rằng là thực ra bên nguyên đơn cũng không tử tế gì cả, cũng có những hành vi rất sai trái thế nào đó. Và trong trường hợp đó, trong tổng thể tòa nhận thấy rằng là trong trường hợp này thì không nên cho bên nguyên đơn được hưởng tiền bồi thường, mà chỉ cho họ một khoản tượng trưng, nhưng mà tỏ ý có vẻ coi thường cái claim, cái khiếu kiện của bên nguyên đơn, và vì thế gọi là contemptuous damages. Đây là một khái niệm theo mình thì rất là cổ và hầu như bây giờ ít tồn tại, nhưng mà về lý thuyết thì vẫn có, cho nên là em mới nói cái điều đấy. Although damages are the most common remedy in civil cases, it may not always be effective in achieving its purpose. There are some things money cannot pay for, and some things that may need to be considered before looking at damages to be the chosen remedy. For example, is there irreparable damage? Is the loss economic or non-economic? Has there been a loss of life, etc.? In cases where damages are not enough or not appropriate, the court may use a different remedy called injunctions. Injunctions are orders that a court gives a defendant, forcing the defendant to do something or to refrain from doing something. Như vậy, như mình đã nói là tiền bồi thường thiệt hại, damages là cái chế tài thông thường nhất. Thế nhưng mà có những trường hợp đặc biệt thì cái tiền cũng không khắc phục được, cũng không phải là cái hợp lý nhất. Có những cái tiền cũng không thể mua được chẳng hạn. Đấy. Như vậy trong những trường hợp đó thì tòa án đã dùng một cái chế tài khác gọi là injunction, tức là lệnh cấm, tức là gì? Yêu cầu bên bị đơn phải làm hoặc không được làm một cái việc gì đó. Đấy gọi là injunction. Firstly, there are restrictive injunctions. These stop someone from doing something. For example, a restrictive injunction could stop someone from destroying a building. Then there are mandatory injunctions. These are sought when someone wants the defendant to perform a particular act. For example, write an apology. Some things must also be considered when awarding injunctions. Things such as whether the damage caused is already too much, whether the defendant will comply, whether the plaintiff will return to their position, etc. Vậy có hai dạng injunction. Một dạng đầu tiên là restrictive injunction, tức là lệnh cấm ai không được làm cái gì đó. Hoặc cái thứ hai gọi là mandatory injunction, tức là bắt buộc phải làm cái gì đó, chẳng hạn là phải xin lỗi, chẳng hạn phải làm cái gì đó. Thế thì
như mình đã nói, thông thường ấy, là tòa án phải cân nhắc rằng xem là có bắt buộc phải ra một cái lệnh như vậy không, tiền bồi thường thiệt hại liệu có đủ không. Thế còn nếu không đủ, phải cần cái gì đó hơn, thì lúc đó tòa án mới xem xét đến việc là đưa ra một cái injunction như vậy. To wrap it all up, compensatory damages are to compensate for pain or suffering or losses that can be calculated objectively. Nominal damages is a small amount if the plaintiff has suffered no harm besides their rights being infringed. Exemplary damages seek to deter and discourage the defendant's acts. And contemptuous Bless you. Exemplary damages seek to deter and discourage the defendant's acts, and contemptuous damages are for when the plaintiff doesn't quite have the moral right to damages. There are restrictive injunctions, which stop someone from doing something, and mandatory injunctions, which make someone do something. Như vậy để tóm tắt lại ấy, thì hôm nay mình và MIP trong cái bài này chỉ xin chia sẻ với các bạn về hai cái chế tài chính. Một là tiền bồi thường thiệt hại, compensatory damages, để mà khắc phục những cái thiệt hại mất mát mà có thể tính toán được. Trong đó thì có những cái khái niệm như là specific special damages, cho một cái khoản tiền cụ thể gì đó, hay là general damages cho cái đau đớn về mặt tinh thần chẳng hạn. Có nominal damages, tiền bồi thường thiệt hại tượng trưng, có exemplary hay là punitive damages, tiền bồi thường thiệt hại mang tính trừng phạt, hay là contemptuous damages, tiền bồi thường thiệt hại nhưng mà tính coi thường chẳng hạn. Đấy là những cái từ nói chung. Ngoài ra cái chế tài thứ hai là về injunction thì có hai dạng, một là restrictive injunction, tức là cấm ai làm việc gì đó, hoặc là mandatory injunction, bắt buộc ai làm cái gì đó. Thì hy vọng bài vừa rồi đã cung cấp cho các bạn một số thông tin ít ỏi cũng như một số lượng từ vựng về những cái chế tài hay sử dụng trong những cái tố tụng dân sự ở bang Victoria ở Úc. Mong một phần nào đó giúp ích cho các bạn trong quá trình học của các bạn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe, và xin kính chào, hẹn gặp lại ở trong những video tới của chương trình Daddy, Son and the Law. Bye bye.